Mời quý vị cùng lắng nghe bài thơ Giai điệu hương đồng quê của nhà thơ Nguyễn Văn Phòng, bút danh Huệ Tâm, Thanh Nguyên thể hiện. Đã bao lần đông qua là xuân đến, tiếp hạ về rồi thu cũng liền sang. Hương đồng quê thơm ngát quyện mây ngàn, theo thời tiết của bốn mùa vận chuyển, bởi thực dụng đất trời đầy linh hiền, nắng mưa thường hoa quả trổ xuân xuê. Miền Trung du thượng hạ được cận kề, non nước Việt phố quê đầy hoan lạc. Đất cam lâm thủy triều miền hoa cát, như sao răng lấp lánh trải ngàn xa. Xứ trầm hương vịnh đẹp nét kiêu xa, cao ốc bãi dài gấm hoa tranh vẽ. Đầu năm mới mưa xuân rơi nhẹ nhẹ, man mát lòng già trẻ khách muôn phương. Ta với người tô điểm một niềm thương, cùng nhịp thở xây đời câu vạn phúc. Mừng xuân mới chúc xa gần hoan hỉ, đón xuân về trong tiếng hát.